Mẹ chưa kịp mất, con gái đã rút ống thở. Mẹ yên tâm đi nhé, con đã lớn rồi, lấy chồng, có gia đình riêng. Bố cũng về hưu rồi, nhà mình không cần mẹ lo nữa. Bên giường bệnh, Lâm Ngọc Giao đã qua đời. Mới hơn 50 tuổi, làm việc quá sức mà thành bệnh, hoặc có thể là tức giận mà chết. Nhưng sau khi chết, ý thức của bà vẫn không mất ngay. Bà nghe rõ ràng, tiếng mọi người thở phào nhẹ nhõm. Mẹ mình cuối cùng cũng mất rồi. Bố ơi, bố kết hôn với mẹ con đi, mẹ con mất rồi. Mọi người cũng không cần phải áy náy nữa. Những năm tháng tiếp theo, gia đình mình sẽ sống thật hạnh phúc. Mẹ mà anh nói đến là mẹ chồng của con gái Phương Thanh, cũng là người vợ mà Lục Giang Tình suốt đời bảo vệ. Bà bảo vệ suốt đời người phụ nữ ấy. Lục Giang Tình và Phương Thanh cảm động ôm nhau khóc. Giang Tình, cuối cùng chúng ta có thể ở bên nhau. May mà con gái mình hiếu thảo, hiểu chuyện, không bị Lâm Ngọc Giao làm hư. Giây phút đó, Lâm Ngọc Giao mới hiểu ra, hóa ra họ mới là một gia đình, còn mình là kẻ ngăn cản hạnh phúc của họ. Lâm Ngọc Giao không thở nổi hơi cuối cùng. Bà không cam lòng, cả đời mình chỉ là người dệt áo cưới cho người khác. Làm việc vất vả cả đời, để thành tựu cho con cái chồng nuôi vất vả. Mà cuối cùng lại phản bội bà, cưới phải kẻ vô dụng bạn thừa nhỏ của chồng. Giây tiếp theo, bà như tỉnh khỏi giấc mơ lớn. Đột nhiên cảm thấy không còn đau đớn bệnh tật nữa. Đầu óc trở nên tỉnh táo khác thường. Trước mắt là Lục Giang Tình thời trẻ. Cao giáo và điển trai. Lâm Ngọc Giao, em lại làm gì nữa đây? Anh đã nói anh và Phương Thanh không có gì mà. Câu này nghe quen quá. Hình như đã nghe vô số lần. Lâm Ngọc Giao tự nhéo mạnh vào tay mình. Đau làm bà tỉnh táo hơn. Mình đã tái sinh rồi. Lâm Ngọc Giao nhìn vào số tiền trong tay Phương Thanh. Một xấp tiền dày cộp. Tiền vốn để làm đám cưới. Giờ lại ở trong tay Phương Thanh. Hôm qua Lục Giang Tình nói về chuyện đám cưới, lại hoãn thêm lần nữa, để Lâm Ngọc Giao lừa bố mẹ mình, nói rằng quân đội có nhiệm vụ, anh phải về đơn vị. Đám cưới sẽ tổ chức khi anh về. Anh nói bố của một chiến hữu bị bệnh. Tiền không đủ nên anh đã mượn tiền cưới. Để cứu mạng người ta, làm anh buồn. Thế nhưng hôm nay, bà lại bắt gặp Lục Giang Tình đưa tiền cho Phương Thanh. Ngọc Giao, em hiểu lầm anh với Giang Tình rồi. Trước đây là lỗi của anh. Khi nào anh có tiền, anh sẽ trả lại, nếu em không muốn. Hay là anh trả lại ngay bây giờ? Lâm Ngọc Giao nhìn cảnh này, giống hệt với giấc mơ lớn. Tất cả trong giấc mơ đều quá thật. Dù tỉnh lại, bà cũng nhớ từng chi tiết. Như thể bà đã thực sự trải qua. Hôm nay cảnh mượn tiền này, khớp với giấc mơ. Những lời họ nói không sai một chữ. Trong giấc mơ, Phương Thanh không trả số tiền đó. Hôm nay không trả, sau này, thậm chí cả đời cũng không trả. Không chỉ vậy, sau này mỗi tháng, lương của Lục Giang Tình, Phương Thanh lấy một nửa. Phần còn lại, Lục Giang Tình giữ một nửa. Gửi về quê cho bà một nửa. Suốt cả đời này, bà sống bằng tiền của Lục Giang Tình và tiền trợ cấp của Vương Phu và Vương Kiến Quân. Cuộc sống sung túc, tôi cho mượn tiền, vì Kiến Quân đã cứu mạng tôi. Anh ấy đã hy sinh, tôi không thể để gia đình anh ấy khổ sở. Dù sao đi nữa, Lâm Ngọc Giao, em có thể hiểu chuyện chút không? Em khóc cho ai xem? Giống như tôi bắt nạt em vậy. Trong giấc mơ, anh ấy chịu đủ thiệt thòi. Nếu anh ấy không thay đổi, đó sẽ là cuộc đời tiếp theo của anh ấy. Không, tôi sẽ không để mình đi vào con đường đầy khổ đau như vậy. Giang Tình, anh thấy mình chăm sóc Phương Thanh và mẹ con cô ấy thật lòng chứ? Tất nhiên rồi, tôi đã nói bao nhiêu lần rồi. Kiến Quân đã cứu mạng tôi. Nếu thật lòng, sao anh phải lừa tôi? Tôi sợ em giận, nhưng lừa em là không đúng. Thôi được rồi, chuyện anh lừa tôi coi như bỏ qua. Tôi tha thứ cho anh. Lục Giang Tình sững sờ, không ngờ rằng cô lại nói vậy. Phương Thanh cũng bối rối. Theo như anh ấy hiểu Lâm Ngọc Giao, chắc chắn cô ấy sẽ làm ầm lên. Thật sao? Tuyệt quá. Ngọc Giao, cảm ơn em nhé. Ừ, em có bao nhiêu tiền trong tay đấy? Tôi chưa kịp đếm nữa. Ngọc Giao, em đột một bước vào. Giang Tình, anh đưa cô ấy bao nhiêu tiền? Anh cũng chưa đếm mà. Chưa đếm luôn. Đưa nguyên cục tiền. Còn mặt mũi nó là cho vay. Vậy thì đếm thử xem. Ngọc Giao, tôi sẽ trả lại. Em không cần xúc phạm tôi. Lâm Ngọc Giao, em định làm trò gì đây? Đừng có nhỏ mọn thế được không? Tôi đã nói rồi, Kiến Quân đã cứu mạng tôi chắc chắn phải giúp anh ấy. Không biết số tiền là bao nhiêu. Sau này trả sao đây? Trả bao nhiêu là hợp lý, tôi chỉ bảo đến thử xem có bao nhiêu tiền thôi mà. Một người nói tôi xúc phạm. Một người nói tôi không hiểu chuyện. Con lôi cả điều này ra nói. Tôi thật sự không hiểu. Tôi không hiểu chuyện ở chỗ nào. Tôi tin rằng nếu đồng chí Vương Kiến Quân còn sống, hỏi vay số tiền này,
Anh ấy chắc chắn sẽ đếm thử. Chứ không nghĩ tôi xúc phạm anh ấy. Nếu các anh thấy ý tôi sai, thì chúng ta hỏi đội trưởng thử xem, vay tiền có cần đếm rõ không? Nghe câu nói của anh, cả hai mặt đều biến sắc. Bởi vì một người không định trả, một người không định nhận lại. Họ đều hiểu rõ, không ai vay tiền mà không đếm cả. Vậy thì đếm đi. Không còn cách nào khác, Phương Thanh cầm tiền, chỉ có thể đếm từng tờ, 1,13 đồng, tôi có thể hỏi dùng để làm gì không? Tôi định mở một tiệm cắt tóc. Kiến Quân đã mất, tôi phải nuôi lớn Trần Trần. Không thể dựa vào chút trợ cấp đó mà sống cả đời. Chị dâu nghĩ đúng rồi. Dựa vào ai cũng không bằng dựa vào bản thân, tự mình kiếm tiền là tốt nhất. Nhưng anh ấy cũng biết, tiệm của Phương Thanh mở không lâu, sẽ đổ hết tiền của Giang Tình và tiền trợ cấp của Vương Kiến Quân ra ngoài. Nhưng lần sau chị dâu mà vay tiền, đừng hỏi vay Giang Tình nữa. Phương Thanh mặt mày tái nhợt nhìn Lục Giang Tình. Giang Tình nói sau này, tiền nhà mình do tôi quản. Chị hỏi anh ấy cũng vô ích, anh ấy không có tiền. Lục Giang Tình định mở miệng, lại bị Lâm Ngọc Giao giành lời. Hơn nữa chị dâu, chị là phụ nữ. Tìm đàn ông nhà người ta giúp không tiện. Dù là tìm đàn ông nhà tôi, hay đàn ông nhà khác, thực sự đều không tốt. Chị nên nói rằng đồng chí Vương Kiến Quân là liệt sĩ. Thật sự có khó khăn, tổ chức sẽ không bỏ mặc đâu. Ngọc Giao, em hiểu lầm rồi. Phải rồi, sao các anh lại đóng cửa nhỉ? Không phải tôi nói các anh đâu có làm việc gì mờ ám. Sao phải đóng cửa? Chúng tôi không nghĩ nhiều thế. Em đừng nghĩ lung tung. Sao em không nghĩ lung tung được? Em có biết vì sao tôi lao thẳng vào mở cửa không? Vì có người nói với tôi, các anh đóng cửa kín mít trong phòng, không biết đang làm gì. Tôi đi suốt chặng đường lên đây, không biết bao nhiêu người đã nói những lời khó nghe về các anh. Lâm Ngọc Giao, em nói bậy bạ gì vậy? Tôi nghĩ em đến đây gây rối. Sao tôi nói bậy? Tôi chỉ nói sự thật thôi. Anh ấy đứng dậy đẩy cửa mở thêm. Đứng ở cửa lớn tiếng nói, anh không tin tôi, ra đây hỏi mọi người. Phương Thanh sống ở khu tập thể, tòa nhà 6 tầng. Có hàng chục hộ gia đình, mà lúc này cách âm không tốt. Phương Thanh sợ tái mặt, nước mắt trào ra. Giang Tình, tôi không phải người như thế. Tôi biết. Nói rồi cô thô bạo kéo Lâm Ngọc Giao lại. Đóng cửa lại. Em có còn liêm sỉ không? Em nói vậy Phương Thanh sống sao? Ngọc Giao, tôi biết em không thích tôi. Nhưng sao em có thể bôi nhọ tôi? Em nói vậy là sai rồi. Người bôi nhọ em không phải tôi, mà là Lục Giang Tình. Nói rồi cô tát mạnh vào mặt Lục Giang Tình. Mặt Lục Giang Tình lập tức đỏ bừng. Anh ôm mặt không tin nhìn cô. Phương Thanh sững sờ 2 giây, đau lòng nhìn mặt Lục Giang Tình. Giang Tình, Giang Tình, anh có sao không? Ngọc Giao, em có gì không hài lòng thì nhắm vào tôi. Sao em có thể đánh Giang Tình? Anh ấy là quân nhân, là vị hôn phu của em. Người đàn ông là trời, sao em có thể đánh anh ấy? Hừ, tôi đánh đấy thì sao, nhưng tôi không đánh vì mình. Tôi đánh vì đồng chí Vương Kiến Quân. Vì chị dâu, em không hiểu à? Em không biết trước cửa nhà góa phụ nhiều chuyện thị phi sao? Sau khi đồng chí Vương Kiến Quân hy sinh, chị dâu Phương Thanh đã khổ quá rồi. Em còn định bôi nhọ chị ấy. Những lời đồn bên ngoài, em có muốn ra hỏi không? Tin đồn giống như con dao giết người. Em phá hủy danh tiếng của chị ấy. Có phải em muốn chị dâu tự tử không? Khi các em đóng cửa ở trong phòng, em có nghĩ đến đồng chí Vương Kiến Quân đang nhìn từ trong phòng không? Nghe cô nói vậy, Phương Thanh run rẩy toàn thân, thu mình lại gần Lục Giang Tình hơn, hầu như dựa sát vào anh ấy. Tôi và Phương Thanh không có gì, nếu Kiến Quân ở đây, anh ấy cũng sẽ không nghĩ bậy. Không đúng, đồng chí Vương Kiến Quân hy sinh ở bên ngoài. Cánh cửa to thế kia, hồn phách anh ấy không vào được. Anh ấy ở ngoài hành lang mà lo lắng, càng không thấy, càng hay nghĩ bậy. Không biết sẽ nghĩ thế nào. Đúng là tôi thiếu suy nghĩ, thực sự không nên đóng cửa. Phương Thanh mặt mày khó coi, vì cửa này do cô ấy đóng. Cô ấy muốn lan truyền tin đồn, ép Lục Giang Tình phải cưới cô ấy. Lục Giang Tình, anh dự định khi nào kết hôn? Phải vài tháng nữa. Bây giờ tiền đã cho Phương Thanh mượn, chúng ta không có tiền để kết hôn. Lâm Ngọc Giao chỉ cảm thấy buồn cười. Lần này cô ấy về đây để kết hôn, kỳ nghỉ năm nay cộng thêm phép cưới.
Gần 30 ngày. Xin nghỉ một lần hết luôn, ít nhất cũng phải sang năm. Năm nay anh ấy đã xin phép cưới. Sang năm sẽ không có phép cưới nữa. Được, vậy chị dâu định khi nào trả tiền? Phương Thanh không trả lời được, vì cô ấy chưa bao giờ có ý định trả. Lâm Ngọc Giao, em có ý gì tiền? Vừa mới cho mượn, em đã đòi lại. Thôi được, em không hỏi nữa. Chị dâu khi nào trả? Chúng ta khi đó kết hôn. Trong mơ họ không tổ chức đám cưới, vì năm sau cô ấy có bầu. Cô ấy nói bụng to kết hôn sẽ bị cười. Dù sao cũng đã đăng ký, cần gì tổ chức lễ cưới. Tiệm làm tóc của Phương Thanh đóng cửa, tiền mất hết. Vừa hay không có tiền, không chỉ không trả được tiền đã mượn, sau này còn phải tiếp tục mượn tiền Lục Giang Tình. Em lại làm gì nữa? Em không phải đang ép anh ấy sao? Vậy anh nói phải làm sao? Tôi sẽ dành dụm vài tháng. Vài tháng nữa sẽ có tiền để kết hôn. Còn tiền của Phương Thanh, khi nào cô ấy có thì khi đó trả. Được, vậy viết giấy vay nợ nhé. Ngọc Giao, tôi sẽ trả. Tôi biết cô sẽ trả. Nhưng tôi hay quên lắm. Tôi sợ tôi sẽ quên mất. Sau này đòi nhiều hơn thì sao? Có giấy vay nợ, mọi người đều yên tâm. Phương Thanh chắc chắn không muốn viết, chỉ có thể nhìn Lục Giang Tình. Ngọc Giao, em sao mà nhỏ mọn thế? Sao tôi nhỏ mọn? Tiền đã cho mượn rồi mà. Đám cưới cũng vì các người mà hoãn lại. Các người còn muốn gì nữa? Nhưng em bắt viết giấy vay nợ. Chẳng khác gì không tin tưởng người ta, tổn thương lòng tự trọng. Giang Tình, hai người đừng vì tôi mà cãi nhau. Ngọc Giao nói đúng. Giấy vay nợ phải viết, tôi viết ngay. Phương Thanh quay lưng đi lấy giấy bút. Lục Giang Tình định đưa tay kéo cô ấy lại, nhưng bị Lâm Ngọc Giao nhanh chóng ngăn lại. Giang Tình, trong đó còn có đồ hồi môn của bố mẹ tôi. Anh bảo tôi giải thích với họ thế nào? Nếu anh không muốn bố mẹ tôi làm to chuyện, làm lớn đến tai bố mẹ anh, thì để cô ấy viết giấy vay nợ. Lục Giang Tình không nói thêm lời nào. Phương Thanh nghe thấy Lục Giang Tình không phản đối nữa, cực kỳ không muốn nhưng vẫn viết giấy vay nợ. Ngọc Giao, cô xem vậy được chưa? Được, cảm ơn chị dâu. Không, không có gì. Con phải cảm ơn hai người đã cho tôi mượn tiền. Chị dâu, đừng trách tôi đa nghi. Chủ yếu là tiền này, không phải chỉ của Giang Tình. Trong đó còn có của hồi môn của bố mẹ tôi. Dùng 1,0 đồng để mua một bộ nội thất. Đã đưa hết cho cô, mà không có giấy vay nợ. Sau này bố mẹ tôi hỏi, tôi biết ăn nói sao đây? Giang Tình, anh cũng viết vài dòng đi. Viết gì? Viết rõ 300 trong số tiền này là của tôi. Chậm nhất là 3 tháng. Nếu cô ấy không trả được, anh trả thay. 3 tháng sao đủ? Hơn nữa báo cáo kết hôn đã gửi lên. Chúng ta là vợ chồng mà phải thế sao? Anh em rõ ràng tài chính. Vợ chồng cũng phải rõ ràng. Anh không bàn với tôi, tự ý mang của hồi môn của tôi cho mượn, lại còn dùng cách lừa dối. Tôi không tin anh. Số tiền này sau này chị dâu trả lại. Nếu anh không đưa tôi thì sao? Lục Giang Tình cứng họng. Anh ấy không định để Phương Thanh trả. Nhưng anh ấy cũng hiểu. Chuyện này anh ấy sai. Dù sao, cũng không thể mang của hồi môn của Lâm Ngọc Giao cho Phương Thanh. Được, tôi viết. Anh ấy viết rõ bên dưới. Trong đó 300 là của hồi môn của Lâm Ngọc Giao. Anh ấy là người bảo đảm. Nếu sau 3 tháng Phương Thanh không trả được,